Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là chủ nhà biến thái. Mỗi đêm đều theo dõi khách thuê nhà của tôi. Vừa rồi, tôi đã chứng kiến một vụ giết người. Tôi nằm trên giường, thành thạo mở giám sát. Bắt đầu đúng giờ những việc tôi phải làm hàng ngày. Đó là chiêm ngưỡng những người thuê nhà của tôi. Đầu tiên xuất hiện là Tiểu Lý 102. Lúc này cô ấy vừa thay xong quần áo, nâng cao ngọn núi kiêu hãnh của mình, mở phần mềm livestream. Cô ấy là một người đẹp, mỗi ngày sống dựa vào phần thưởng của đàn ông. Các em bé chờ lâu rồi, hôm nay Ali mọi người có thích không? Nếu thích thì hãy like cho Ali nhé. Cảm ơn anh Dương đã tặng tên lửa. Nói rồi hôn vào máy ảnh. Hôm nay lại muộn một bước. Nếu mở camera giám sát sớm tôi có thể thấy cô ta nhảy thoát đi. Xem thêm vài phút nữa, qua lại vẫn là những động tác tạo dáng đó. Tôi bán vở kịch rồi, không vui thì cắt đến hình ảnh 103. 103 là người đàn ông thuê nhà duy nhất. Tiểu Trương là một lập trình viên. Trên đầu không có mấy sợi lông, là một gã biến thái. Hình ảnh trống rỗng, hình như là không có ở nhà, có thể là tăng ca. Nếu như bình thường không tăng ca, hắn sẽ nhìn xuyên qua cái lỗ nhỏ trên tường, nhìn lén Tiểu Hàm của 104, thể hiện mong muốn. Nói về 104, cô ta là người thuê nhà kỳ lạ nhất của tôi, cũng là người mạnh nhất. Tốt nghiệp đại học danh tiếng, nhưng lại bắt đầu kinh doanh như vậy. Nghe nói có một cô con gái bị bệnh. Chờ tiền. Tôi đã lấy mấy cái khăn giấy, đã sẵn sàng để cắt đến 104. Vừa mở ra là nhìn thấy hình ảnh khiến người ta phun máu. Có một người đàn ông đang nằm trên người cô ta. Giọng nói của cô ấy đến tai tôi qua tai nghe. Tôi phấn khích ngồi dậy. Chúa ơi, dữ dội quá. Đây là trò chơi gì? Dùng dây thừng bóp cổ. Thật là biến thái. Nhìn tôi thì thấy có gì đó không ổn. Tiểu Hàm nằm sấp bên dưới giơ tay lên, nắm lấy cánh tay đàn ông. Người đàn ông nhấc chân lên, một cái quỳ trên lưng hắn. Bởi vì bị siết cổ, Tiểu Hàm chỉ có thể phát ra bóng dáng đau đớn. Lúc này nam nhân ánh mắt hung ác, không giống như thưởng thức, giống như là giết người. Chúa ơi, đây là giết người. Tiểu Hàm 104 bị giết. Tôi ngã từ trên giường xuống, không ngừng bước đến cửa. Khoảnh khắc đặt tay lên nắm cửa, lý trí đột nhiên trở lại não. Cơ bắp của người đàn ông trong giám sát, nhìn là sợ. Và tôi thường chỉ ăn và nằm, không thể nào đánh được. Tiểu Hàm trong camera đã dần dần mất đi đầu tranh. Cho dù tôi đi cũng chưa chắc có thể cứu được. Có lẽ còn phải tự sát. Lúc này cánh tay của Tiểu Hàm rơi xuống giường, phát ra âm thanh. Người đàn ông tiến lên kiểm tra hơi thở của cô ta, thể hiện một nụ cười hài lòng. Chắc là chết rồi. Tôi lo lắng lùi lại vài bước. Người đàn ông lắc vai, ra khỏi giường và đi về phía cửa. Sau vài bước, hắn đột nhiên dừng lại. Trái tim tôi ngừng đập. Đột nhiên người đàn ông quay người, nhăn mày, nhìn chằm chằm vào vị trí trống trong phòng tôi. Đi từng bước một, như thể muốn đi qua camera giám sát đến bên cạnh tôi. Tôi nuốt nước miếng. Sẽ không tệ như vậy đâu, tôi nghĩ. Giây tiếp theo, người đàn ông chắc chắn đưa tay ra. Màn hình tối rồi, chẳng lẽ anh ta phát hiện ra ý nghĩ này của tôi? Khoảnh khắc hiện lên trong đầu tôi. Tôi phải làm gì? Báo động ư? Ngay sau đó, tiếng đóng cửa trong hành lang im lặng, kéo lý trí của tôi trở lại. Ngay cả khi anh ta phát hiện ra camera giám sát cũng không sao. Hắn không biết ai là người đặt camera giám sát. Phòng của tôi là chỗ gần thang máy nhất. Tiếng bước chân đến gần hơn một chút. Tôi tiến lên phía trước vài bước, dán trên cửa, nhìn qua mắt mèo. Người đàn ông mặc đồ đen dừng lại khi đến cửa nhà tôi, quay đầu lại nhìn tôi, cười rồi bỏ đi. Hắn đã tìm thấy tôi, hắn chắc chắn đã tìm thấy tôi. Người tiếp theo hắn sẽ giết có thể là tôi. Phải tìm người bảo vệ tôi. Loại thay phiên nhau 24 giờ. Tôi dựa vào ghế sofa, run rẩy kể lại chuyện vừa rồi. Báo động chưa đầy 10 phút, cảnh sát đến nhà tôi. 3 hay 4 cảnh sát tới. Trước mắt người phụ trách ghi chép cho tôi họ Tôn này, vừa nhìn là một thằng nhóc. Sĩ quan Tôn. Khi tôi nghe nói tôi theo dõi người thuê nhà mỗi ngày, không tự thức thúc giục một chút. Vậy phiền bạn cung cấp video giám sát. Giờ đến lượt tôi chết lặng. Tôi lắp đặt camera chỉ để thỏa mãn mong muốn của mình. Chưa bao giờ nghĩ đến việc đe dọa người khác bằng những thứ này. Tôi sợ người thuê nhà sẽ gọi cảnh sát khi họ phát hiện ra. Vì vậy, đó là loại mua với giá cao. Loại giám sát bị phỉ báng sau khi xem. Thêm vào đó, camera đã bị người đó lấy đi. Tôi không có gì ngoài lời thú tội. Bạn đã sẵn sàng để có được đầy đủ. Tự ý cài đặt camera giám sát để chụp ảnh người khác là phạm pháp.
nhẹ thì 2 năm, nặng thì 10 năm, nhìn trộm là một tội ác, vào tù. Tôi hơi bối rối vì những gì anh ấy nói. Tôi phát hiện ra vụ án mạng, không thể mang tội để lập công sao? Lúc này bên ngoài có người hét lên Lục Quân đang đến. Còn một vấn đề nữa, bạn nói khi kẻ giết người đi tháo camera giám sát. Đối mặt với camera, vậy thì bạn nên nhớ hình dáng của hung thủ. Tất nhiên là tôi nhớ. Tôi sẽ không bao giờ quên khuôn mặt đó cho dù tôi có chết. Lúc này, người đàn ông mặc áo gió bước vào từ ngoài cửa. Cảnh sát Tôn lập tức đứng dậy. Lộ tử, đây là nhân chứng, cũng là... Người đàn ông được gọi là đội đường bộ nhìn tôi từ trên xuống dưới, ánh mắt như chim bồ câu khiến tôi hoảng sợ. Chân tôi lạnh. Đứng tại chỗ, tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt này, ngay trong camera giám sát, tôi chết cũng không thể quên được. Đó là người đã giết Hàm. Sao hắn lại ở đây? Cảnh sát nhỏ gọi anh ta vào đội. Kẻ giết người là cảnh sát. Một loạt câu hỏi xuất hiện trong đầu tôi. Tôi hơi bối rối. Tôi có nên nói với họ không? Kẻ giết người chính là người trước mắt này. Nếu tôi nói, họ có tin không? Nhưng nếu tôi không nói, tên này sẽ để tôi đi chứ? Hỏi bạn. Nói chuyện, sự thúc giục của sĩ quan Tôn vẫn đang tiếp tục. Tôi hít một hơi thật sâu, chậm rãi giơ tay lên vị trí đội đường. Chính là hắn như thế này. Mọi ánh mắt đều nhìn về phía đường. Có phải tôi không? Hắn nheo mắt nhìn tôi với nụ cười. Một vẻ bình tĩnh. Tôi như thế này là cái gì vậy? Bạn nói cụ thể hơn, nghe như một lời đe dọa. Tôi lo lắng nuốt nước miếng. Đánh vần những lời nói đến miệng. Tôi lại nuốt. Vừa rồi sĩ quan Tôn, lời nói đột nhiên xuất hiện trong đầu tôi. Nhìn trộm và theo dõi người khác là phải ngồi tù. Vậy sao tôi không nói dối về việc mình có manh mối, để đe dọa anh ta giữ tôi khỏi tù? Nghĩ tới đây, tôi chậm rãi mở miệng. Ăn mặc rất giống anh ta, cũng là một bộ đồ thể thao. Người đàn ông đội mũ và khẩu trang. Tôi không nhìn thấy mặt hắn. Nói xong câu này đi, tôi thấy hắn thở phào nhẹ nhõm. Xem ra hắn cũng sợ. Vậy thì chuyện này dễ làm rồi. Tôi có thể hợp tác với anh ta. Việc lớn thì tùy tiện tìm người nào đó ăn uống một chút. Tôi tự nghĩ rằng kẻ ngốc của 103 là tốt, để tôi và Lục Quân có thể thoát khỏi nó. Hú. Ngay lúc này, trong hành lang có tiếng nói của 102 Tiểu Lý. Tôi muốn gọi cảnh sát. Tôi biết ai đã giết 104. Âm thanh rất xa và rất gần. Hắn xông vào từ cửa. Khoảnh khắc tiếp theo, dép trong tay anh ta đến mặt tôi. Tôi xoa xoa mặt bị đập đau. Đồ khốn nạn. Xem ra chuyện nhìn trộm bị hắn phát hiện rồi. Đồ biến thái. Bạn phải chết. Tôi khiêu khích nhìn hắn, sang ngón tay vài lần. Sắc mặt hắn nhất thời trở nên khó coi. Thấy chưa, không phải là phải ngoan ngoãn nghe lời tôi sao? Cảnh sát Tôn nhìn Tiểu Lý. Bạn nói bạn biết ai đã giết 104. Bạn biết hung thủ. Tiểu Lý quay đầu đi xem Lục đội. Lục đội hơi gật đầu. Bảo hắn nói tiếp đi. Trong lòng tôi nghĩ, hai người này biết nhau. Là hắn. Tiểu Lý bất ngờ đưa ngón tay về phía tôi. Da đầu tôi tê ngay lập tức. Không, họ muốn bôi nhọ tôi. Muốn đặt tội giết người lên đầu tôi. Họ muốn đổ tội giết người lên đầu tôi. Vãi thật. Đồ khốn kiếp. Đừng nói nhảm ở đây nữa. Tiểu Lý hừ lạnh một tiếng, mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn có dám thề là tối nay bạn không đến phòng 104 không? Tôi có video bạn lẻn vào 104 ở đây. Bạn dám nói dối trước mặt cảnh sát? Video gì? Tôi thầm nói không tốt. Tối nay tôi đã đến 104. Lúc đó nghe thấy tiếng mở cửa từ phía sau. Có lẽ Tiểu Lý đang theo dõi tôi. Nói rồi, Tiểu Lý đưa điện thoại cho Lục đội xem. Trong video tôi cẩn thận bước vào 104. Sau đó bên trong phát ra tiếng hét. Làm sao bạn vào được đây? Video dừng lại. Sau đó, Lục đội hỏi. Tiểu Lý tức giận nhìn tôi. Tôi nghe thấy chị Hàm gọi. Tắt video khi căng thẳng. Do dự đi qua. Hắn nói dối, tôi nói vội. Cảnh sát Tôn nhìn tôi vừa rồi. Để bạn nói bạn không nói. Giờ bạn không cần phải nói nữa. Sau đó nhìn Tiểu Lý. Bạn tiếp tục đi. Người phụ nữ này muốn gì? Hắn trông hoảng sợ, giống như đã trải qua chuyện gì đó khủng khiếp. Nói không liên tục. Cửa đã đóng khi tôi đi qua. Ở ngoài cửa nghe chủ nhà gọi. Tôi sẽ giết bạn, đồ khốn nạn. Các người không biết, chủ nhà rất xấu tính. Chúng tôi đều không dám chọc hắn. Khi nghe thấy điều này, sao tôi dám vào? Vội vàng lấy điện thoại ra và ghi lại thêm vài câu nữa. Nghe này. Trong điện thoại liên tục truyền ra mã nguyền của tôi.
Âm thanh và âm thanh nổi loạn 104. Bị hỏng rồi, trái tim tôi thắt chặt. Người phụ nữ hôi hám này thậm chí còn ghi âm, không thể giải thích được. Chắc chắn rồi. Sĩ quan Tôn nhìn về phía khi tôi vừa hỏi bạn. Không phải bạn nói gần đây không liên lạc với 104 sao? Tình huống này là gì? Tôi cứng rắn vắt ra một nụ cười. Đây đều là chuyện cá nhân bẩn thỉu. Tôi không nói là không liên quan đến vụ án. Sao không sao? Lúc mở miệng lạnh lùng. Trong video bạn tự mở cửa 104. Dựa trên phản ứng của 104, tôi không biết bạn có thể mở cửa. Cộng với bản ghi âm phía sau, tôi có quyền nghi ngờ bạn đã giết nạn nhân. Tôi ngẩng đầu lên, đang đối mặt với ánh mắt đắc ý của Tiểu Lý. Mẹ kiếp, con đĩ này muốn giết tôi. Nhớ lại vừa rồi, giao tiếp bằng mắt giữa hắn và Lục Đội. Tôi không biết hai người này đã thông đồng.